Máy cắt cỏ 4 thì Honda GX với con này là của máy Trung Quốc xuất Nhật chứ không phải là của hàng Nhật nha con. Này là Trung Quốc xuất Nhật với của không phải là của Trung Quốc nữa. Trung Quốc riêng có sản xuất cho Việt Nam, mà cái này là đời nó xuất Nhật bên bãi em nhập về nè. Này là OHV, động cơ HV, động cơ 4 thì nha, xăng riêng, nhớt riêng. Đó, động cơ này bên Nhật họ kiểm tra chất lượng, sau đó thì họ mới cho bên Trung Quốc đem qua để cho người Nhật họ sử dụng nha quý con. Quý con mình chốt mẫu này cứ liên hệ bên em nha, giá em để trên màn hình. Quý con mình được kiểm tra hàng Việt nổi thì mới gửi tiền cho shipper.